Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Kim. Ở phần 1, nhân vật chính Alex đã được hội ngộ cùng anh trai sau nhiều năm xa cách. Nhưng chưa kịp tận hưởng sự sum họp gia đình thì một biến cố xảy ra đã khiến anh trai Alex thiệt mạng. Bằng năng lực của mình, Alex cùng dân làng dần tìm hiểu sự thật. Vậy cái kết của câu chuyện sẽ ra sao? Năng lực thực sự của Alex là gì? Hãy cùng em gái Mọt tìm hiểu cái kết trong Life is Strange True Colors ngay bây giờ nhé! Ở phần 1, chúng ta đã chứng kiến cái chết đau thương của Gabe, anh trai Alex. Bằng năng lực đặc biệt của mình, Alex đã tìm hiểu ra đó không phải là tai nạn đơn thuần. Đằng sau cái chết của anh cô là một bí mật mà Typhoon đang bưng bít. Alex cùng những người dân Haven Spring đã lên kế hoạch để đánh sập Typhoon bằng cách nộp chiếc USB có chứa thông tin về dự án RIA. Thế nhưng, mọi chuyện có dễ dàng như vậy? Hãy cùng theo dõi diễn biến tiếp theo của Life is Strange True Colors trong video hôm nay nhé! Chương 4. Flicker, nhấp nháy. Ngày hội làng đã tới, Alex gọi điện hẹn gặp Jason để đưa chiếc USB sau buổi khai hội tối hôm đó. Đây là ngày hội tình yêu, vì vậy theo truyền thống, các cô gái sẽ lấy một bông hoa hồng và tặng nó cho người mình thích. Ryan và Steph giúp biểu diễn nhạc góp vui nên chuẩn bị âm thanh ánh sáng tại công viên. Alex nhẹ nhàng lấy một bông hoa và phân vân nên tặng nó cho Ryan hay Steph. Cô quyết định đi dạo một vòng và gặp Mark đang đứng cách xa mọi người. Cô nói rằng đã nghe nội dung cuộc điện thoại với Gabe và cảm ơn Mark đã bỏ qua hiềm khích để giúp đỡ nhiệt tình cho cuộc giải cứu Ethan hôm đó. Riley thì đứng một mình ở trạm xe buýt đầu làng. Cô đã phát hiện ra bệnh của Eleanor và quyết định từ bỏ việc học để ở lại giúp bà vượt qua căn bệnh của tuổi già. Trong quán bar, ông già Ducky ngồi khô quạnh một mình. Alex đọc được tâm trí của ông nhắc đến một người có tên là Tabitha. Nhưng khi cô hỏi thì ông cố giấu không muốn nhắc tới. Alex đành hòa mình vào cảm xúc của Ducky. Cô nhận ra quán bar này là một nơi đầy kỷ niệm với ông. Con gấu gỗ trang trí ở góc quán do chính tay Ducky tạc ra cũng chính là nơi ông làm quen với bà Tabitha. Góc bàn nhỏ ở phía bên kia là nơi ông cầu hôn bà. Chiếc máy phát nhạc của quán là nơi họ chọn bài hát để khiêu vũ kỷ niệm 30 năm ngày cưới. Ông đùa rằng hai người sẽ kỷ niệm thêm một lần 30 năm nữa. Nhưng giờ đây, bà đã đi trước để ông lại đây với những ngày cuối đời. Và mỗi năm ngày hội làng tới cũng là lúc ông nhớ vợ nhất. Alex nhận ra giai điệu bài hát liền đến máy phát nhạc bật nó lên. Cô mời ông nhảy một điệu khiến nỗi buồn của ông lão vơi dần. Ducky hạnh phúc trở lại và quyết định đến công viên tham dự lễ hội cùng mọi người. Quay lại lễ hội, Alex tặng hoa hồng cho Ryan khiến anh rất bất ngờ. Mọi thứ đã chuẩn bị xong và Alex biết mình bị hai người bạn Guy làm ca sĩ chính mà không báo trước. Mặc dù mê âm nhạc và biết đàn, nhưng đây là lần đầu tiên Alex hát trước mọi người khiến cô lo lắng. Steph an ủi rằng cứ hát bừa đi, vì dân làng chè chén say khước hết rồi, họ chẳng nghe nổi gì đâu. Cuối cùng Alex cũng chịu hát và buổi biểu diễn của cô được đánh giá rất cao. Alex thoáng thấy Charlotte rời buổi tiệc và đi ra cầu tàu nên cô đã đi theo. Charlotte tâm sự về cảm xúc của mình và Alex bày tỏ sự đồng cảm. Cơn khủng hoảng của Charlotte đã lắng xuống theo thời gian nhưng chưa hoàn toàn hết hẳn. Charlotte cần thêm thời gian để tiếp tục bình tâm. Khi xong phần khai hội, mọi người giải tán. Ryan nhắn Alex lên sân thượng chơi. Tại đây, anh trồng một cái cây mới và tâm sự với Alex. Anh hỏi cô về dự định tương lai và giúp Alex tìm ra chúng với những câu hỏi nhỏ về hoạt động thường ngày mà cô tưởng tượng ra nếu sống ở Haven Spring. Anh ngỏ lời yêu cô và cả hai hôn nhau. Cảm giác thăng hoa bộc phát khiến cái cây Ryan vừa trồng đã nở hoa ngay lập tức. Ryan xuống lầu trước để Alex chìm trong những suy nghĩ của mình. Giờ đây, cô chỉ còn một bước nữa thôi là sẽ đánh hạ tập đoàn Typhoon và làm rõ cái chết của Gabe.
Nhưng sau đó, cô hoàn toàn không chuẩn bị về tương lai mà chỉ còn mỗi một mình trên cõi đời này. Alex ra trước quán bar và gặp Jason. Cô đưa chiếc USB cho anh ta, nhưng lần này vị phó cảnh sát trưởng mời cô về đồn với một vẻ mặt khá nghiêm trọng. You need to come with me to the station. Alex? Don't make this hard. Tại phòng làm việc trong đồn cảnh sát, Jason nói rằng Diane đã đi trước một bước là tố cáo Alex trộm chiếc USB của cô. Giờ đây, mọi thứ đảo ngược vì chiếc USB là vật chứng vụ án. Jason không thể mở ra xem khi chưa có lệnh khám xét của tòa án. Còn vụ tai nạn của Gabe, cấp trên của anh vừa bất ngờ ra lệnh xếp hồ sơ, không điều tra thêm nữa. Riêng Alex thì gặp rắc rối lớn vì Diane khai báo rằng trong USB là bí mật kinh doanh của Typhoon và trộm nó là tội liên bang trong một tội phạm về máy tính có mức án từ 5 đến 10 năm tù. Tuy nhiên Typhoon cũng đưa ra một thỏa thuận, nếu Alex ký cam kết không truy cứu vụ Kev nữa thì họ sẽ cho qua việc này. Alex cho rằng đây là biểu hiện rõ ràng của việc Typhoon giấu gì đó và bị cô nắm trúng điểm yếu nên ra tay. Cô nhất quyết không ký thỏa thuận khiến Jason trở nên sợ hãi. Hòa mình vào cảm giác của vị cảnh sát, cô nhận ra anh ta đang sợ quyền lực quá lớn của Typhoon. Jason cũng cho biết Typhoon thuê thám tử theo dõi Alex lẫn Ryan và Steph, tất cả đều trong tầm ngắm của họ. Anh lo sợ nếu chống đối, cả ba sẽ bị thủ tiêu. Khi nhận ra Typhoon nhắm tới nhóm bạn mình từ đầu, Alex cũng rất hoảng sợ và đứng trước quyết định mạo hiểm để tiếp tục hay đầu hàng để an toàn cho mọi người. Alex quyết định tìm sự ủng hộ của Jason bằng cách hút hết cảm giác sợ của anh ta vào mình, rồi tìm cách trấn an, khích lệ lòng dũng cảm của anh ta. Cảm giác sợ hãi đã biến mất, Jason liền suy nghĩ và quyết định giữ chiếc USB lại rồi thả Alex về. Trở về phòng, Alex gần như suy sụp vì sợ hãi khi nghĩ đến việc bạn bè của mình đang gặp nguy cộng với cơn sợ cô hút từ Jason. Tuy nhiên, Alex đã vượt qua được và xuống nhà gặp Chad theo lời nhắn của ông ta để lại. Chad hỏi thăm về những bất thường mà Alex gặp phải thời gian qua. Cô thật thà kể lại việc mình điều tra Typhoon và việc Ryan cũng bị họ theo dõi. Chad nói rằng ông biết bí mật của Typhoon và đã cố giấu kín nó nhiều năm qua, nhưng hôm nay ông sẽ cho Alex thấy điều đó. Ông già dẫn Alex lên đồi cao. Ở đó có một miệng hầm mà Chad nói rằng nó là cửa thông hơi dẫn thẳng xuống khu hầm mỏ cũ bị Typhoon san lấp. Alex nhìn xuống miệng hầm thẳng đứng, nhưng cô cảm nhận được phía sau lưng mình, Chad đang trỗi lên một nỗi buồn. Ông ta rút súng ra và nói rằng mình đã làm mọi cách để ngăn Alex đào sâu vào bí mật của Typhoon, nhưng cô quá cố chấp. Ông nói rằng ngày xưa mình đã phạm một sai lầm không thể cứu vãn, và giờ đây ông phải làm việc này để tránh nguy hại cho làng. Chad bắn một phát vào Alex, khiến cô ngã vào miệng hầm và rơi xuống hố sâu thẳng đứng, dẫn xuống hầm mỏ đen kịt phía dưới. Chương 5. Side B. Mặt B. Alex thấy mình quay lại phòng phỏng vấn của bác sĩ Lynn. Cô được hỏi về cảm giác của mình tại làng Haven Spring. Cuối cùng vị bác sĩ thông báo rằng sau mọi thứ, cuối cùng cô vẫn quay lại đây. Alex cố cãi rằng không phải như vậy thì chợt nhận ra căn phòng đã biến đổi và cô đang trò chuyện với một cái ghế trống. Nắm cửa phòng biến mất khiến Alex không thể ra ngoài. Cô đành phải tìm các dấu vết trong phòng và lấy được chiếc đàn guitar của mình. Nhưng khi vừa đàn thì âm thanh chói tai vang lên thay vì tiếng đàn. Cô thấy máu rơi từ trên mặt mình xuống đàn. Alex bừng tỉnh, nhận ra mình đang nằm vắt qua một cây xà gỗ mục ở lưng chừng miệng hố. Cô cố với tay đến cầu thang trên vách hầm thì thanh gỗ gãy làm Alex rơi xuống phía dưới. Một lần nữa, Alex thấy mình đang ở một nơi khác. Đó là hành lang chờ ở bệnh viện và bên cạnh cô là Gabe. Anh ta giải thích rằng đây là thời điểm lúc mẹ của họ bị bệnh nặng. Cha của họ là ông John Chen mệt mỏi bước ra khỏi phòng bệnh và bảo Alex vào thăm mẹ. Mẹ cô đã khen rằng con gái còn nhỏ đã rất mạnh mẽ, suốt từ đầu đến giờ không hề khóc. Bà cũng dặn cô phải mạnh mẽ hơn để lo cho anh trai và cha những ngày sau này. Bà dúi vào tay Alex một mặt dây chuyền có hình của hai anh em làm kỷ vật. Alex lại nhận ra mình bị chuyển đến một nơi khác, lần này là nhà cũ của họ. Gabe cũng đang ở đó và anh giải thích rằng sau khi mẹ qua đời, Gabe và cha rơi vào tình trạng xung đột triền miên, trong khi Alex cố làm theo lời mẹ, tìm cách hòa giải mỗi khi hai người đàn ông trong gia đình cãi nhau. Are you gonna tell her? Or is that my job? Keep your voice down. Cái ngày đặc biệt đó, Gabe lại cãi nhau với ông John.
Ông John đau khổ vì cái chết của vợ, lại phải gồng mình nuôi 2 đứa con nên thường xuyên mắc sai lầm dẫn đến mất việc. Hôm đó ông lại bị đuổi việc. Gabe cố mắng nhiếc vì cho rằng ông John đang lười biếng và vô trách nhiệm với gia đình. Cuộc cãi vã lên đỉnh điểm khi ông John định vung tay đánh Gabe thì lại gạt trúng Alex. Như giọt nước tràn ly, ông John lấy ba lô thu dọn đồ đạc rồi nói rằng sẽ có người đến đón 2 đứa trẻ đi. 2 anh em đã biết việc ông John liên lạc với trung tâm bảo trợ từ lâu, nhưng thời gian qua ông chưa quyết định được. Giờ đây có lẽ mọi thứ đã quá sức chịu đựng và ông đã phải giao nộp 2 đứa con vì không còn khả năng nuôi nữa. Alex giận dữ ném mặt dây chuyền về phía ông John. Ông nhặt nó lên rồi cầm đi như một kỷ vật cuối cùng. Alex lại đến một nơi khác. Lần này là trại trẻ mồ côi. Gabe vì trộm một chiếc xe nên bị đưa đi trường giáo dưỡng, không ở cùng nữa. Alex phải một mình sống sót giữa trại trẻ mồ côi với những quy định hà khắc. Những cuộc đánh nhau giữa lũ trẻ bị bỏ rơi. Cô dần dần trở nên dễ kích động và đánh nhau quyết liệt không chùng tay. Cũng trong thời gian này, năng lực của cô dần xuất hiện. Năm 17 tuổi, không còn ai muốn nhận nuôi cô nữa. Khi đọc cảm giác của những người chọn con nuôi, họ đánh giá cô rất tiêu cực, từ việc quá lớn để dạy dỗ đến những rắc rối trong quá khứ. Cô như một món đồ chơi, vừa cũ vừa hỏng, không ai thèm đụng tới. Cảm giác đau khổ khiến Alex buông năng lượng của mình ra. Và Kev giải thích rằng Alex cần phải hiểu một điều. Đó là cô không cần phải mạnh mẽ để gánh lấy gia đình, vì khi bi kịch xảy ra, cô chỉ là một cô bé 11 tuổi. Hãy mạnh mẽ vì bản thân mình, biết khóc khi đau khổ, biết giận khi cần tức giận, và cuối cùng hãy mạnh mẽ mà sống sót. Alex tỉnh lại dưới đáy hầm mỏ, khắp người trầy xước và có lẽ là đã gãy xương sườn. Viên đạn của Jet có lẽ chỉ sượt qua đầu cô nên không lo lắm. Trong ánh sáng lờ mờ, cô tìm ra một chiếc đèn dầu cũ. Chợt nhớ tép diêm quẹt may mắn của Kev, cô lấy que diêm cuối cùng, thắp đèn tìm đường thoát. Khi ra tới một khoang lớn, cô nhận ra các thiết bị khai mỏ hiện đại và các ụ chắn bằng bê tông cho thấy đây là khu vực khai thác hiện đại có thể gần lối ra. Tuy nhiên cái đèn dầu cũ nhanh chóng tắt vì hết dầu. Alex hoảng sợ giữa bóng tối đen kịt của hầm mỏ sâu dưới lòng đất. Sau khi bình tĩnh lại, Alex nhận ra một nguồn năng lượng cảm xúc rất mạnh tỏa ra từ một hướng phía trước. Không còn cách nào khác, cô đành phải đi theo luồng năng lượng này. Nó là luồng oán khí còn lại của tai nạn 12 năm trước và cũng là bí mật mà Typhoon lẫn Jet che giấu. Năm đó, Jet chỉ huy một nhóm thợ mỏ đang đào sâu vào hầm với lòng tự hào là đội giỏi nhất và có khả năng đào sâu nhất. Jet gạt bỏ các quy tắc an toàn nhằm đạt thật nhanh thành tích. Ông tiếp tục cho khoan thêm bất chấp máy bơm thoát nước đã bị hỏng. Họ chẳng may khoan trúng một túi nước ngầm và tổ đi phía trước bị sập hầm nhốt lại. Jet lo sợ nước sẽ tràn tới tổ phía sau và tất cả cùng chết nên ông quyết định bỏ nhóm bị kẹt lại rồi dẫn tổ phía sau thoát ra ngoài. Alex tìm đến đống đá còn lại của vụ sập hầm và nhận ra có một vật gì đó bên dưới phát ra tất cả năng lượng này. Khi cô bới nó ra thì đó chính là mặt dây chuyền có hình 2 anh em. John Jen sau khi giao 2 đứa con cho tổ chức bảo trợ xã hội đã dạt đến vùng quê này làm nghề thợ mỏ. Có lẽ ông mong sau một thời gian lao động tại vùng heo hút này sẽ tích đủ tiền và đón bọn trẻ trở về. Nhưng ông nằm trong nhóm đi trước và bị Jet bỏ lại. Ông gào khóc trong tuyệt vọng và khi nhận ra mình không còn cơ hội trở về, ông đã nói ra lời xin lỗi. Ông biết rằng mình không còn cơ hội đón 2 đứa con trở về nữa. It's over, Jen. He's not coming back. I'm sorry. Alex giữ lấy kỷ vật của cha, rồi lần mò bới đống đá tìm đường ra, theo lối cửa hầm mỏ cũ lúc đi tìm Ethan. Trước khi rời đi, cô đã giật bỏ tấm biển kỷ niệm chiến công của Jet. Tại quán bar lúc này, cuộc họp hội đồng dân cư làng Heaven Springs sắp bắt đầu. Diane đã có một bài phát biểu đầy tính ngoại giao về mối quan hệ giữa Typhoon và ngôi làng. Cuộc bầu chọn hôm nay sẽ quyết định việc làng Heaven Springs có chấp nhận bán phần đất trên núi cho Typhoon để mở những miệng hầm khai thác mới hay không. Đại diện dân cư là các thành viên của hội đồng bao gồm chủ các cửa tiệm lớn của làng như tiệm hoa tươi, tiệm cỏ nghệ thuật, quán bar, tiệm đĩa nhà, đại diện cảnh sát, đại diện kiểm lâm. Đúng lúc này, Alex mở cửa lê bước vào trong tình trạng bị thương nặng. Cô lật mặt Jet và nói ra sự thật mà Typhoon cùng Jet che giấu lâu nay. Do you need help? We can call an ambulance. Typhon's been lying to all of you. And so has Jed Lucan. Alex, what's going on?
Diane rất bình tĩnh, đã ngay lập tức bắt bẻ và cho rằng những cáo buộc trên là do Alex tưởng tượng khi đã quá đau khổ vì cái chết của anh trai. Alex liền sử dụng đòn tâm lý đánh thẳng vào điểm yếu của Diane. Cô nói rằng bản thân Diane cũng không hề muốn theo kịch bản bất nhân này. Thậm chí, cô ta cũng soạn sẵn kế hoạch để rời khỏi Typhoon. Tại sao không dũng cảm nói ra sự thật và lấy lại phần lương tâm còn lại của mình? Diane bị đánh trúng sự mâu thuẫn nội tâm nên lui ra, không nói thêm nữa. Chad vẫn cố giữ vững vỏ bọc của mình. Ông cho rằng Alex vì quá đau buồn nên sẽ tấn công mọi thứ, kể cả những ai muốn giúp cô. Alex cương quyết cáo buộc Chad đã muốn thủ tiêu mình và kêu gọi mọi người hãy tin cô. Steph là người đầu tiên bày tỏ sự ủng hộ Alex. Jackie cũng cho rằng những gì Alex nói xứng đáng có một cuộc điều tra thay vì bác bỏ quá nhanh. Jason cũng ủng hộ việc điều tra. Khi Diane định gây áp lực thì anh tỏ ra chẳng sợ sệt gì cô ta lẫn Typhoon. Eleanor bị ảnh hưởng bởi bệnh Alzheimer nên bà ta tin vào luận điệu của Diane và tin rằng Alex cũng rơi vào hoảng loạn và ảo giác giống như mình. Charlotte cũng bày tỏ sự ủng hộ với Alex. Khi nhận được quá nửa ủng hộ, Alex bước ra và nói lời xin lỗi Ryan vì đã lật mặt cha anh giữa buổi họp quan trọng. Điều này càng khiến Ryan tin Alex hơn và anh ta bước ra thuyết phục Chad hãy thú thật và sẽ cùng nhau tìm cách giải quyết. Chad tức giận vì chính con trai ông cũng quay lưng lại với mình, nhưng vẫn khăng khăng không nhận. Alex cầm mặt dây chuyền kỷ vật và dùng hết căm hận của mình để tung một đòn cuối cùng. Cô hướng thẳng vào thế giới cảm xúc của Chad và kết tội ông đã giết cả bố lẫn anh trai của cô khi họ đang cố tìm một cuộc sống cho mình. Ông cũng âm mưu giết cả cô khi những gì cô tìm kiếm chỉ là một cuộc sống bình thường và hạnh phúc. Tất cả chỉ vì ông bị cuốn theo tham vọng của Typhoon và trở thành một con rối bảo vệ quyền lợi cho họ. Chad cũng giống như Diane, vốn không phải là kẻ xấu nhưng bị thúc ép bởi lòng tham của tập đoàn dẫn đến tai họa, và rồi Typhoon tiếp tục dẫn dắt họ trở thành những công cụ bảo vệ lợi ích kiếm tiền cho mình. Alex không quên những việc tốt mà Chad đã làm cho cô và anh cô, và rồi cô cũng đã khám phá ra những việc xấu nhất mà ông ta đã làm. Nhưng cuối cùng, cô chấp nhận tha thứ cho ông. Sự tha thứ của Alex đã bẻ gãy ý chí chống cự cuối cùng của Chad. Ông ta òa khóc và đổ gục xuống sàn. Một thời gian sau, vết thương của Alex đã bình phục. Chad phải đi tù một thời gian và tập đoàn Typhoon đã phải gánh chịu những tổn thất nặng nề. Cổ phiếu của họ sụt giảm nghiêm trọng và CEO phải từ chức. Việc tìm ra sự thật và đánh đổ tập đoàn gian ác đã xong. Đã đến lúc Alex quyết định tương lai của mình. Ryan tìm đến Alex và nói rằng anh sẵn sàng đi cùng cô đến bất cứ đâu dù cô quyết định ở lại hay ra đi. Anh cũng không còn gì ở ngôi làng này trừ tình cảm với cô. Alex bước lên sân thượng, ngồi vào bộ bàn ghế mà cô và Gabe ngồi uống bia ngày hôm đó. Gabe hiện ra trong tiềm thức và trò chuyện cùng cô về tương lai sau này. Gabe kể rằng nếu Alex ở lại, cô sẽ cùng Ryan điều hành quán bar của Chad để lại. Vài tháng sau, Steph đột ngột rời đi để lại tìm đĩa nhạc cho Alex. Cô tiếp tục đam mê âm nhạc của mình. Những năm tháng sống với Ryan và dân làng, cô từng bước thay đổi quán bar và cả ngôi làng. Cô đem lại sức sống mới và những đổi mới tích cực để Haven Spring trở thành một nơi hạnh phúc hơn. Nhưng Gabe cũng nói rằng điều đó không có nghĩa là cô không thể chọn khác đi. Alex muốn ở lại đây vì đây là ngôi nhà duy nhất cô tìm được suốt quá khứ tuổi thơ bất hạnh. Gabe lại nói rằng trước giờ cô vốn sống không nhà thì ngại gì không tiếp tục phiêu bạt khám phá thế giới qua những cuộc phiêu lưu. Alex cười và nói rằng cô đã quyết định rồi và nhận ra Gabe đã biến mất. Các ending của Life is Strange True Colors. Phần kết bên trên chỉ là một trong 6 cái kết của Life is Strange True Colors. Các kết thúc này được sắp xếp theo hai hướng lớn dựa theo quyết định ra đi hay ở lại Haven Spring của Alex. Trong đó, mỗi hướng có 3 thay đổi nhỏ dựa vào các quyết định rải rác trong game của người chơi. Có 2 đối tượng để làm người yêu là mối tình với Ryan hoặc mối tình đồng tính với Steph, hoặc không chọn cũng ảnh hưởng đến việc ai sẽ đồng hành bên cạnh Alex. Kết thúc số 1 bên trên thuộc nhóm ở lại làng Haven Spring và chúng ta hãy cùng xem tiếp các kết thúc khác nhé. Ending thứ 2. Alex ở lại Haven Spring một mình, Ryan không ở bên cạnh cô, Steph quyết định rời khỏi làng và để lại tìm đĩa nhạc cho cô. Ending thứ 3. Alex ở lại Haven Spring cùng Steph, cả hai cùng làm việc tại tiệm đĩa nhạc và vui thú những ngày thưởng thức thế giới âm nhạc cùng nhau. Hai người có những khoảnh khắc yêu thương thân mật với nhau. Ending thứ 4. Alex quyết định ra đi theo đuổi đam mê âm nhạc của mình.
Những người được cô giúp đỡ đã đến đưa tiễn tại trạm xe buýt và Ryan xách hành lý lên xe cùng cô du ngoạn. Alex chuẩn bị cho buổi biểu diễn đầu tiên của mình. Cô nhận được tin nhắn cổ vũ của Ryan trong khi mọi người ở làng hứa sẽ đến dự. Cô bước ra sân khấu và tự giới thiệu mình là Alex Chen. Ending thứ 5. Alex quyết định ra đi theo đuổi đam mê âm nhạc của mình. Những người được cô giúp đỡ đã đến đưa tiễn tại trạm xe buýt. Alex chuẩn bị cho buổi biểu diễn đầu tiên của mình. Cô nhận được tin nhắn cổ vũ của những người bạn ở làng Heaven Spring. Cô bước ra sân khấu và tự giới thiệu mình là Alex Chen. Ending thứ 6. Alex quyết định ra đi theo đuổi đam mê âm nhạc của mình. Những người được cô giúp đỡ đã đến đưa tiễn tại trạm xe buýt và Steph xách hành lý lên xe cùng cô du ngoạn. Alex chuẩn bị cho buổi biểu diễn đầu tiên của mình. Cô nhận được tin nhắn cổ vũ của Steph trong khi mọi người ở làng hứa sẽ đến dự. Cô bước ra sân khấu và tự giới thiệu mình là Alex Chen. Bạn có thể gói gọn 6 đoạn kết như sau. 1. Ở lại với Ryan, sống hạnh phúc trong quán bar. 2. Ở lại một mình, sống cô đơn nhưng hạnh phúc. 3. Ở lại với Steph, sống hạnh phúc trong âm nhạc. 4. Ra đi với Ryan. 5. Ra đi một mình. 6. Ra đi với Steph. Sẽ có một số thay đổi nhỏ tùy vào các quyết định trong game của bạn, cũng như số người Alex giúp đỡ sẽ xuất hiện để đưa tiễn. Nếu không giúp ai, sẽ không có ai đến tiễn. Nếu ra đi một mình nhưng bày tỏ tình cảm với Ryan trên sân thượng thì sẽ có Ryan đến đưa tiễn. Ý nghĩa của cái tên True Colors, những màu sắc chân thực. Với Alex, các cảm xúc của người đối diện biểu thị bằng màu sắc riêng. Đỏ là giận dữ hay thù ghét, xanh dương là nỗi buồn, vàng là vui vẻ hạnh phúc, hồng là tình yêu, tím là sợ hãi. Đó chính là những màu sắc chân thực nhất của con người. Người ta có thể che giấu bản thân bên dưới lớp mặt nạ nhưng không thể nào che giấu cảm xúc của mình trước Alex. Cô cũng có khả năng nhìn thấy và chạm vào những màu sắc chân thực của nội tâm và cả lương tâm của mỗi người mà cô gặp. Alex đã trải qua tuổi thơ đầy đau khổ với những cung bậc cảm xúc bị kéo căng đến tận cùng. Từ những đau khổ đó, chúng phát triển thành một năng lực và rồi cô dùng nó để mang lại sự giải thoát cho mọi người. Cô dùng nó để tìm hiểu những áp lực về cảm xúc của người khác, rồi qua đó giúp họ thoát khỏi cảm giác tiêu cực, yêu đời hơn và sống vui vẻ hơn. Alex cũng giống như những diễn viên hài danh tiếng như Robin Williams, Charlie Chaplin, mang nụ cười đến với mọi người nhưng bản thân mang nặng một nỗi đau về cảm xúc. Ai biết được người mang tiếng cười đến cho thiên hạ lại chôn giấu một nỗi đau vô cùng bên trong mình. Nhưng Alex thì khác, cô có cái kết đẹp, viên mãn và hạnh phúc khi thoát khỏi hố sâu, đau khổ của đời mình và hướng tới tương lai. Và đó là toàn bộ câu chuyện trong Life is Strange, True Colors, một câu chuyện rất đổi bình thường xoay quanh những con người bình thường. Năng lực của Alex có thể hiểu chính là sự đồng cảm và thấu hiểu cảm xúc. Năng lực này không hề xa vời bởi mỗi chúng ta đều có thể tập luyện nó. Bạn thấy sao về câu chuyện này? Hãy để lại bình luận của mình bên dưới nha. Còn bây giờ thì đừng quên cho một like video và hẹn gặp lại các bạn vào 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần.